Đến Mã Lai rồi nên là bây giờ mình cần phải rút tiền để có tiền địa phương để xài. Kiếm được cái ATM ở trong chợ đây. Ở đây á, họ cho mình rút tối đa là 1.500 ringgit mỗi ngày, là khoảng chưa tới 375 đồng hay gì đó. Tại vì cứ khoảng 4 đồng 12 ringgit đó là 1 đô la Mỹ. Nhưng mà đây nó có hai cột, một cột là không có conversion, một cột là có conversion. Bao giờ cũng phải nên chọn cái cột không có conversion, tại vì cái cột bên này á, là nó sẽ tính thêm 11% nữa, nên là mặc dù là 1.500 ringgit, nó có tiền phí nữa 15 ringgit nữa, 1.515 ringgit là có 370 380, và ở đây nó tính mình tới 408, nên là mình sẽ bị mất tiền, nên mình bao giờ cũng chọn cái bên này. Rồi bên đây nó hỏi thêm một cái bước nữa, thì cái bước thứ nhì này mình cũng phải chọn cái bên mà không có conversion, chứ đừng có chọn cái bên mà có conversion, như vậy sẽ bị lỗ. Nhưng mà cũng may là mình có cái J Sapphire Checking Account, nên là bao nhiêu tiền phí của ATM là nó cũng trả lại cho mình. Cái 15 đồng lần này là nó trả lại đầy đủ. Vậy là nước nào cũng trả được phải không? Từ trước đến giờ là vậy đó, mình đi các nước là rút ATM ở đâu là thấy cũng trả lại. Vậy giờ có tiền làm gì anh? Đi chợ phải không em? À, Chợ không? đi, phải đi thôi. Đi chợ là thích nhất á. Được đi mua đồ ăn mà còn được thử những đồ ăn ngon. Đồ ăn ở đây là họ để rõ ràng nguồn gốc từ đâu đến. Giống như cái này là chanh nè, họ để là từ Trung Quốc, là cứ một trái là 2 ringgit, là khoảng chừng 50 cent. Bên này là cam, là đến từ Nam Phi, là cứ một trái là cũng gần hơn 2 ringgit chút xíu. Bên đây lựu là đến từ Ai Cập, 4 đồng 59 ringgit, là hơn 1 đồng Mỹ chút xíu. Bên đây loại táo xanh này cũng đến từ Nam Phi, thì cứ 5 trái là 7 ringgit, là gần 2 đồng. Còn cái táo bên này thì cũng bán từ 5 trái một, cái loại này đến từ Trung Quốc nha. Thì táo Fuji đó là 9 ringgit. Đó là gian hàng trái cây của họ ở đây, một vài giá cả để cho mình so sánh coi giá cả bên này như thế nào so với các nước khác. Đây là giá cả năm 2025 nha. Đây là hàng cá tươi. Không, cá tươi hay cá đông lạnh không biết nha. Chắc chắn là không có tươi bằng cá câu dưới hồ Cầu Bảy rồi. Kiếm ra bà rồi. Nãy giờ bà mua được gì rồi bà? Mua mấy đậu đen, đậu ngon. Cái này đi về làm muối xả với lại tàu hũ chiên. Đó là bữa ăn tối đạm bạc của ông bà đó. Bên đây là hồ của những con còn sống. Cua là 14 ringgit, cứ 100 gram là 14 ringgit. Còn dưới này á, mấy cái con cá này á, họ gọi là cá longtail harimau, thì không biết là cái con gì, nếu ai biết comment nha. Đó là 8 đồng mỗi 100 gram. Thì hình dạng của tụi nó như vậy đây, nhưng mà khá bự, khá mập mạp. Đây là để chiếu qua cái bồn bên này, chiếu ngang qua cho dễ coi nè. Đó, hình dạng của mấy con đó nó ra vậy đó. Cá này coi bộ người ta ăn nhiều hay sao mà để tới 2-3 bồn luôn. Còn phía bên này là hai cái con này cũng không biết là cái con tiếng Việt dịch là cái gì. Roman là con Lycophytum, thì con nào cũng 4 đồng 6 mỗi 100 gram. Đó, hình dạng tụi nó như vậy đó. Bồn dưới này có một anh nằm trong góc chết rồi.
Cái bồn bên này á, thì ông biết tại hồi đó có nuôi. Con này là con cá rô phi đây, là 3 đồng 3 mỗi 100 gram. Đồ ăn bên đây á, thì cũng rẻ nhưng mà cũng có nhiều cái món trái cây mắc hơn Việt Nam nhiều. Giống như trái khóm đây là 6 ringgit một trái, là khoảng 1 đồng 4. Ở đây thì rẻ hơn chút, 5 ringgit một trái. Cái này mới là mắc nè, sabuche. Sabuche cái trái lớn như vậy ở Việt Nam bán là 30 ngàn, là khoảng chừng 1 đồng mấy. Bên đây là 20 ngàn, 20 ringgit một ký, là cũng 4 đồng mấy, gần 5 đồng. Ổi có hai loại, ổi có hột 10 ringgit một ký, ổi không có hột 12 ringgit một ký, là cũng là 3 đồng mấy, 3 đô mấy đó. Cho ổi này bự nha. Đây là ổi Mã Lai. Thanh long 10 ringgit một ký. Còn ở Việt Nam là có khoảng 15 ngàn, 20 ngàn một ký thôi. Xoài 13 đồng một ký. Nhãn 12 ringgit một ký, là cũng 3 đô mấy rồi. Gần 3 đô thôi, chưa tới 3 đô. Thế ở đây là 10 ringgit một ký. Cóc 8 ringgit một ký. Mận mát dễ sợ mát luôn nè, 28 ringgit một ký. Chanh dây 17 ringgit một ký. Chôm chôm 15 ringgit một ký. Bây giờ qua đến giá thịt nha. Thịt thì ở đây chỉ có thịt gà với thịt cá với thịt bò thôi, không có thịt heo, tại vì họ đạo hồi không có thịt heo. Đây là ức gà với lại đùi gà, đó là 15 ringgit một ký. Trứng thì họ bán 14 ringgit, là được 30 trái. Rồi qua đến thịt bò và thịt cá. Thịt bò xay ở đây là 49 ringgit một ký. Còn thịt bò miếng là thấy là 70 ringgit một ký. Những cái món này thì rẻ hơn, mấy món cá nhỏ nhỏ sò này kia là rẻ hơn. Nhưng mà mắc nhất ở đây á, là cái món này, cá hồi là 100 ringgit một ký. Đây, bên mực là 60 một ký. Cua, loại cua xanh chắc 50 một ký. Rồi bây giờ là các loại cá. Các loại cá thì rẻ hơn. Mà qua đến con cá hồi á, cá hồi là mắc á. Cá hồi nguyên con á là bán 66 ringgit một ký. Bên này là họ bán đồ lòng gà, và hai món đặc biệt là cẳng gà 8 ringgit một ký, và đây là phao câu gà. Phao câu gà là 11 ringgit một ký. Nếu không có phương tiện nấu cơm á, mua những cái gói hộp cơm sẵn về cũng tiện lợi. Một gói như vậy là 1 đồng 90, có khoảng 40 xu gì của mình thôi. Bỏ vô tủ lạnh, đến lúc cần thì đem ra hâm lên. Họ cũng có bán cơm phần ở đây nữa nè. Đây là các chiến lợi phẩm ở chợ của bà đây. Có 4 trái cà chua, gói tàu hũ,
gói bánh phở, một trái hành, một bịch xương sáo, mớ broccoli, một trái mướp Mã Lai, một bó cần tây, mấy trái chuối, mà bó sả với con cá. Tổng cộng hết chỗ này á, là 38.15 ringgit, là khoảng chừng 9 đồng 25 Mỹ. Nhưng mà tiền xe đi với về đó là hết 17.5 ringgit rồi, là hết 4 đồng 24 xu của Mỹ rồi. Coi như là tính là mua được nguyên mớ này là 13 đồng rưỡi của Mỹ. Chắc cũng vẫn còn rẻ hả em? 13 đồng rưỡi có rẻ không? Tủ lạnh bự hơn mua đỡ tốn tiền. Đi tới Tủ lạnh bự hơn thì đỡ tốn tiền xe ha. Đó, nhưng mà cái mớ này là nấu được chắc cũng được 2 bữa hả em? Thực ra là cái đống đồ ăn này á, là nấu được tới 2 ngày, mỗi ngày 3 bữa, chứ không phải là chỉ 2 bữa không. Đây là các món mình nấu được từ cái đống đồ ăn này đây. Thứ nhất là tàu hũ chiên xả, rồi xong rồi mình nấu được canh chua cá, cái là cá chiên, rồi xong rồi mình nấu được hủ tiếu xào. Huy lúc này đi cho nấu giỏi nha. Không, cái này là bà nấu chứ không phải là ông nấu. Thì 2 ngày 2 vợ chồng ăn mà có 13 đô rưỡi của Mỹ, như vậy là 1 tháng là có 200 đô cuộc sống ở đây là rất là dễ chịu. Nhưng mà thì đương nhiên là mình không phải lúc nào cũng nấu rẻ được như vậy. Để đến cái video khác mà ông bà làm về cuộc sống chi phí của Mã Lai đó thì sẽ nói chi tiết hơn. Trong video này mình chỉ nói về giá cả của các món ăn ở chợ thôi. Mình đi chợ về mình tự nấu. Đây, còn bên đây là tiền Mã Lai đây. Tờ tiền cao nhất của nó là 100 ringgit. Xong rồi kế tiếp á, là 50 ringgit. $20 ringgit, 10 ringgit, 5 ringgit, và cuối cùng á, Rất là lớn. 1 ringgit. Còn đồng tiền cát của nó là 50, bắt đầu bằng 50 cent thì nó có 2 loại khác nhau, in vào thời điểm khác nhau. Xong rồi đến 20 cent cũng có in vào 2 thời điểm khác nhau. Xong rồi đến 10 cent là như thế này. Xong rồi 5 cent. Vậy là 5 cent là nhỏ nhất anh hả? Là như thế này. Không, cái đồng nhỏ nhất của nó là 1 cent. Nhưng mà hiện tại người ta không có dùng 1 cent nữa. Tại vì như em đi chợ em thấy á, cứ cái giá mà khoảng 88, 89 là nó làm tròn lên. Ví dụ 88 nó làm tròn lên 90, để không có xài 1 cent nữa. Đó là tiền của Mã Lai. Lúc mà mình qua Thái, qua Nhật á, mình quên chiếu cái vụ tiền. Đến lúc mà ra phi trường xài hết tiền rồi nên không còn tiền để chiếu nữa. Nên là trong video này mặc dù còn 10 ngày nữa mới hết Mã Lai, nhưng mà ông phải thâu trước cái vụ tiền á, Trước khi xài cho hết tiền. trước khi xài hết. Đó là coi như đến đây mình chốt cái video này lại nha. Là mình chỉ về cách dùng ATM như thế nào để không bị mất tiền, và nói về chi phí, giá cả của các món ăn ở chợ. Trong video kế tiếp thì mình sẽ nói về giá cả của các món ăn hàng, ăn ngoài đường, ăn tiệm này kia. Xong rồi có thể nói về chung về tổng quát chi phí của cuộc sống ở Mã Lai. Vậy thôi nhé. Xin gặp lại tất cả trong video kế tiếp.